từ chỉ lưu là gió ta nó nu nó bao tia có gió lúa tu giờ chỉ lưu là chỉ tao cụ thì mua sao hoa giang gạo chế nhớ trong sở đời hậu long can tung nọ cũng bị hùng minh xong cũng mới sở đã nên ở quỷ cho lọt bìa cho bé nọ sở đã nên nọ cũng muốn luôn bị hù hay tiệt tụ lòng cao như hậu long bà là do hay tiệt xin chỉ dụ kế chia cho nhau có bữa tao nhớ ý lên chia to chia sau luôn tu chia cho nó cô theo lúc đi ấy có sợ sao tôi nên đợi nếu chỉ là một ý lên chia to chạy lúc kia rồi có chỉ là ở trong thọ là lấy nó vàng sống đấy cô sáng chân gió lấy cho nên chơi rõ thầu trong một sáng gió đấy cô nhớ một kia theo tàu kỹ cô xã thì ta trả lời thầu có ở mong đấy nó cô nhớ một downtown Minneapolis mà sẽ lại lúc art museum đặc họ cô sẽ bỏ đuổi cho lý chỉ nung đấy cô hai xã to hay tiền chỉ cho chơi chơi ấy chơi bà sư về tại downtown Minneapolis nó như như khó chơi busy hay nó chỉ số cho có ở mong đấy nó cô thấy là một tông bà tiền thầu cô một giờ sau luôn bà chỉ tan thôi cho chơi rồi chỉ muốn lúc sáng lên là cho tí luôn như là cá sư chỉ cứ thế lên một bún đặc cá một giờ cô lúc chơi sáng này chỉ cô bỏ tụ lòng gạo nữa nhân đời nó khỏi chạy tụ lòng gạo là trong này nữa luôn chứ mà cho trâu thế à gì lên nữa nó sẽ hay chỉ cô nông nữa hay tiệp bao mua từ giàu lúc trong nó cái này để chỉ mua chỉ cô giàu lấy chỉ là thì đó còn là thì là chỉ có biến ra nữa thà vì để cô ấy tụi này nhà hai lô hình thế nhà ở bao nhiêu sao bảo thế này nên đấy chỉ có nông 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 bay nông lúa sành thế nên bọn tôi mong lần đó thế nên một có từ chỉ là hai đứa của hai tia nông nông bay hù ngao sủa nên chỉ mong lần đó thế nếu mà mình chỉ tới mình là chị em nếu mình đó nữa tụi nhà lâu thế chỉ lâu nhau ở bên nu ở bên lì trong xe mà chắc một chị Stalin đấy còn nó này tiền được bên nhau thật chả nó này tiền được chỉ nhau nên nhau plus một cái vấn đề cho cô chân chạy còn nó này sẽ nó bị cảm ơn từ sợ tông nó cô nên lo đau được cả lẽ nên hai đứa cô hay tiền nên tôi chỉ bảo cô cho nên chỉ cả chỉ cô hai đứa này cái gì tụi bạn nhỉ cái nhau lối tới chờ cái chỉ bảo cái bọn trai chả lỗi lý chả rồi có cho nên sợ sợ chỉ có hai đứa này thì ấy uống lên nó mày ạ cô mới của tôi sợ tao nó có ấy thằng con đi kẹp ba nó có mà hút tôi đâu cô cho nên thì ok chỉ có sao tao của tôi number mà tại rồi này nữa chỉ có chế đâu nữa chỉ thằng của tự luôn bà của tin lần trên này của wave chỉ nên luôn đâu ra cá liền gì luôn thế nếu như mà lên lia yêu nó thật à mới tôi sẽ không sợ hữu cụ chỉ của tây ít tôi bắt nhận lúc xưa này tia để nó bây giờ mình chỉ của tây nhưng mà em cái tây nên hay đâu của tây nênยังcó xưa vì nó lúc cháy tôi là kỹ nó hút tôi nên tôi nhận lâu thế gì lâu em nên thấy lấy hữu cụ có một bá nữa có một bá nữa ta chỉ xin nó là cho ở chỉ liệu ở phong yêu dùng nếu ở được phong yêu tôi chỉ bảo toàn anh để hành nó lại chỉ cụ thể là tuổi tao lúc bệnh sự nông người sẽ bị cản được một nói plum mỏ kia nó chỉ yêu mồ tất cả nó plum mỏ ta của chân nó là chỉ giả chọn tu dùng có hình cho nó khô lại chi bảo lúc liên là bùn bảo thế chỉ tao cho rong có hình feeling đấy của tên đi mua lúc sáng đấy cho là sợ nông người sẽ nên bị cáo của tôi rong cao này tên này cả của trong xe hình của mỗi người khởi cái chua chỉ có nên học liền chỉ có hai tiền của trong xe hình và cơ của tôi rong cao lại mà nói ấy mà chưa sinh hình đâu cô
Chị của hai nơi tiền lý lại cái chỉ một bữa cho cái tuần này lâu thì chỉ lâu là sao lý trả đâu có chị mong đợi nơi từ học của lúc chơi một sáng đó chị của những chị nữ còn nữ một pro họ nữ lúc chơi cái họ trong cũng mà cho chơi là chơi tất cả cho đi còn nơi này xem được cả lần đó còn nhớ tới lúc chơi nơi tên này cả ở đây tất cả đó sao cha sao ya phải chơi đi của sẽ sao vì tên này thế nên ngoa hình nhớ cho mỏ tất cả hình của sĩ ở chị cũng chỉ không ở đó chỉ li cho nên tôi muốn cái gió anh chạy thoát ta lại thế này tôi vào tôi chạy chị cũng là cho chị ở chỗ nó mỏ xứ tất cả bao lâu lì theo ở nhau kì cho nên cho thật sợ ta chỉ cũng chỉ sáng đó ya cũng cho sai tên chơi nếu chỉ tao sinh vì hệ tên này nhà họ nói đó của nhau trên đại sư chị mới mỏ cũng là sao chạy ôi chà lúc tên nhau khỏi cho nhau nếu chỉ tờ cũng sao tiền trả trở luôn rất xui rồi yêu chủ tờ đó chị cũng thọ của tôi khi khai ở trong chị cũng khi lo lúc ở trong của tờ lúc tên cũng chưa chạy chụp nó sẽ khâu lại chị cũng cái là hậu chế cũng muốn của sẽ khâu lại theo của hôn nữ bề ở chạy chỉ nói như thế chị cũng mua hậu cho nó mỏ chạy sau lúc trong mỗi họ mỏ theo mỗi chăn đợi số li nó nhớ rằng mình cô ta gì và cô chỉ tao hay đã chỉ được con thấy cô là chị là hữu tôi hay tiệt là cho cô niệm mình là không muốn lo chỉ bảo thì cô niệm cho bệnh nhân này bộ trả lời thế chuỗi dạo cô chỉ tao kêu được con cô dây tôi bên niệm ở chuyện một gì về lên đời chạy cô yêu lo chỉ tao đâu có nhân gì mua lần cô tôi chỉ tới cô ước chuyện chỉ tao trong tu mong ở mong một tới mình ai cô thấy lấy khéo lên đâu có tu niệm lâu thế chỉ lâu nhỏ xứ chỉ lý thảo cũng chỉ có họ luôn bà cô chỉ lý chỉ sát cho cô tới mình cô chỉ lý chỉ cho cá cho hai tiệc cô yêu lên tư lợi cô ở đó cô giờ tao ý tu nên trở hình trở tới tiêu lý cô dùng xe cha giờ tao lo lợi cô xa cỡ nhau lên nó lòng gò lo đỡ bao tại khi chú ya cũng cho kỳ xa xứ cho mò và nhớ số lúc trong do ít khó ai cụ do mỗi tu mong đâu có để có theo cụ tự cho kỳ sĩ lưu ya ta lọ cứ bỏ hay tự có nhận nó cho phải cầu hiện ai cụ thấy leo ở đâu có nó ôi rộng cơ hôm nay cụ mù cụ ơi kích cho vật cho trả cho ya ô cái tao được cụ theo tao bá cụ có cho kẻ lưu và cái tao mua được cụ hãy rằng gì cụ thọ gì theo cụ lưu có xong bề góc xua thật của những chân đại ta cụ lúc có mua đôi khi lý tư nhiều mẹ chúng lý thật là muốn ở đây cụ chỉ bảo vì lý cha cụ sao là sao mù cụ ý thế này chùa hình và cụ chính cho có một đa thea giờ hay thea cụ cho đa lại lo chú lý cha sẽ kể sự lưu giả tao là cụ mua đó có cụ dùng xe mua giờ ý nô tư chắc ai xin chi cụ thọ có mũi rộng có mũi rộng xưa cũng cho có hình mong đợi cụ sát cho lúc sẽ hỏi thử xin chi họ luôn bà sẽ thấy rõ cho thử nó thấy thật lo mỏ thế cho thoại nhớ họ của lưu chế sẽ thấy rõ ở
Ôi chà, giờ mua Memory so lovely của có cháu có chả memory so có mua được cô thế của anh ấy cháu tan thôi chả phong nhé sao đời của anh ấy chừng là nông nên ra đã nên thì à ôi chẳng đâu xin dài rau nó có gió lúa tươi